Xem mở bao nhiêu phân rồi, xem đủ điều kiện đẻ chưa. Để tôi kiểm tra lại cái đồ án này đang có chút vấn đề sao đây này. 162 phân rồi bác sĩ ơi. Sao lại 162 phân, cậu bị làm sao đấy? Làm ăn kiểu gì đấy? Tôi bảo cậu đo cái chỗ mà mẹ cậu đẻ ra cậu ấy. Cậu đi đo chiều cao người ta làm gì? Đúng rồi, Đưa xem. 10 phân rồi nhá, đủ điều kiện đẻ đấy nhá. Mà bác sĩ ơi, ở Sao? đây không có bác sĩ nữ nào à? Chứ em ngại quá. Cái cô này buồn cười thật, vào đi đẻ có nam nữ quan trọng gì nữa. Bác sĩ nữ còn đang bận đẻ phòng bên. Nào tập trung đi. Bây giờ nghe tôi này. Gân cơ bụng, gồng cơ đít, hít một hơi thật sâu và dặn theo nhịp đếm của tôi, thấy chưa? Nào tập trung đi, hai tay nắm chắc vào, chân giữ chắc này. 2, 3, dặn nào. Cố lên. Ôi giời ơi. Ôi em xin lỗi bác sĩ. Cái gì vậy? Thôi không sao, chuyện này tôi quen rồi. Tập trung đi. Mà lần sau đi đẻ đừng ăn bún đậu mắm tôm. Thôi mùi đấy. Đấy, tập trung nhá. Nào dặn mạnh lên, tôi thấy đầu em bé rồi nhá. Cố lên. 2, 3. 2, 3, mạnh lên.